Chào mừng tất cả mọi người đã đến với gian hàng của Anco trong ngày hôm nay. Mình là Ngọc Kim. Ngày hôm nay mình có một buổi rảnh để có thể đến với triển lãm quốc tế Vietbuild tại Hà Nội tổ chức lần nhất năm 2022. Và đứng cạnh mình đây là chị Huyền, là marketing của bên công ty Anco Việt Nam. Và phía sau ống kính của chúng ta đó là giám đốc của Anco. Anh ấy hơi ngại một chút này, anh không thể thay mặt công ty là đứng trong cái buổi phỏng vấn này. Vì hôm nay tôi sẽ phỏng vấn cho chị Huyền thay mặt phía công ty. Thì chào chị Huyền. Vâng, chị có thể tôi biết là trong cái khoảng thời gian mà đại dịch Covid-19 vừa rồi ấy, thì bên Anco mình cũng gặp nhiều khó khăn trong vấn đề nhập khẩu cũng như là phân phối các sản phẩm máy sản xuất nội thất không ạ? Vâng, thưa anh là trong thời gian vừa qua ấy, thì là cũng do tình hình của dịch bệnh nên là bên em thì có gặp một số vấn đề, ví dụ như là cái chi phí vận chuyển nó sẽ bị tăng lên và cái kiểu hàng về nó sẽ bị khó khăn hơn so với những cái đợt trong năm ấy. Khách hàng thì cũng tìm đến gọi là khách hàng họ kiểu là sợ và rụt rè đầu tư hơn, cho nên là bên em thì cũng vẫn là cố gắng là giữ vững cái giá thành, không tăng giá sản phẩm để sao cho khách hàng có cái mức giá hợp lý nhất đến khách hàng. Trong thời điểm đại dịch Covid-19 vừa rồi, chúng ta có thể thấy rằng cái sự đầu tư của các chủ xưởng cũng như là sự thay đổi mới về các dây chuyền công nghệ cũng gặp cảm thấy rất nhiều khó khăn, nhưng trải qua những cái sự khó khăn đó thì công ty Anco Việt Nam đã tiếp cận với rất nhiều khách hàng mới để có thể là đưa tới những giải pháp công nghệ tốt nhất trong ngành tự động hóa sản xuất nội thất Việt Nam. Thì chị xin hỏi là trong thời gian vừa rồi ấy, thì những khách hàng mới của mình khi tìm đến công ty là có nhiều về cái hãng sản xuất, tức là về cái hãng cung cấp máy cũng có như hoặc là những cái phụ kiện máy liên quan gì không ạ? Khi khách hàng người ta có sự e dè gì đó ấy, bên mình đã có cái biện pháp tức là về tư vấn như nào đó để khách hàng có thể yên tâm về sản phẩm của mình đúng không ạ? Khách hàng tìm đến với tất cả các đơn vị nào cũng thế thì đều thứ nhất là lo về chất lượng máy, thứ hai là đều về cái dịch vụ bảo hành sau này. Thì là bên em thì lúc nào cũng muốn hướng tới khách hàng là thứ nhất là về chất lượng ổn định nhất, không thể nói là tuyệt nhất nhưng mình sẽ phải là một cái gì đấy đặc biệt nhất. Và cái thứ hai đó là cái dịch vụ sau bán hàng, thì là bên em lúc nào cũng có cái dịch vụ đó là dịch vụ tiên phong nâng tầm giá trị. Thì là bên em sẽ hướng tới là có hơn 25 nhân viên thì chỉ để có để đi chạy đi để hỗ trợ khách hàng thôi, và hướng tới là bảo vệ khách hàng cái quyền lợi của họ sử dụng máy của mình ấy với một cái chất lượng máy và cái chế độ bảo hành như thế. Chúng ta thấy rằng qua sự giới thiệu một chút của chị Huyền vừa rồi cũng là thấy rằng cái khâu, đặc biệt là khâu hậu mãi sau bán hàng của bên công ty Anco Việt Nam cực kỳ xuất sắc. Và đây cũng là chính là vấn đề mà cũng như tôi cũng là một người kỹ thuật và cũng là một người tham gia sản xuất thì rất quan tâm về vấn đề này, bởi vì là đa số những người sản xuất nội thất Việt Nam hiện nay là không có nhiều cái kiến thức, quá nhiều về cái kiến thức máy. Vì vậy là khi cái trường hợp máy sản xuất trục trặc hoặc là họ không có hiểu về cái kiến thức vận hành thì sẽ dẫn đến hỏng hóc. Thì trong trường hợp như này thì bên Anco sẽ có một cái gọi là có một cái câu nói đảm bảo gì đó cho khách hàng về cái khâu hậu mãi sau hàng cũng như cái service bảo hành của mình được không ạ? Bên em thì để mà nói thì là sẽ có cái bọn em sử dụng hành động nhiều hơn, đó là khi mà khách hàng cần thì bọn em sẽ tới, và tất nhiên là tùy thuộc vào cái vấn đề địa lý xa xôi của khách hàng hay là gần thì bọn em sẽ có mặt chậm nhất là trong 24 giờ để hỗ trợ khách hàng. Và lúc nào bên em cũng tiên phong cái câu đó là dịch vụ tiên phong nâng tầm giá trị. Đó là những điều mà tôi cũng như là tất cả những người kỹ thuật của ngành nội thất thì Việt Nam hiện tại đang rất cần thiết. Vâng. Xin cảm ơn anh cameraman và xin cảm ơn chị Huyền, và bây giờ chúng ta sẽ đi tham quan một vòng các sản phẩm của công ty Anco Việt Nam và tôi sẽ miêu tả cho quý vị và các bạn thấy rằng cái sản phẩm ở đây nó tuyệt vời như nào. Vâng, xin cảm ơn chị.